Ê, mày cưới gái tao về làm gì cho nó sống, mày nói tao nghe được, tao gả cho. À, con nói thiệt bác hả? Con không làm thì thôi, làm 1 ngày ăn 3 năm. Biết nghề gì? Làm gì? Ăn trộm. Sao bác nói kỳ bác? Mày không nghe người ta nói sao? Sao? Con ơi nhớ lấy nghề cha. À. Một hôm ăn trộm bằng 3 năm làm. Mày không ăn trộm mày làm gì có tiền? À, bác nhìn con người ta bề ngoài bác đánh giá con người ta kỳ cục bác. Con nói bác nghe nè, tự giới thiệu với bác. Con cò Sao có lông? cò nhà mà lông dâm. Cò nhà hả trời? Mua bán nhà cửa. À, nó dạng là mua bán nhà cửa đó con.